vào nhà đi. Đây con gái đổi tiền. Vâng. Nhưng mà cháu không được nhận số tiền đấy từ bao giờ. Mà hôm nay dì tự dưng về đây nói. Bảo là từ trước đến giờ cháu lấy tiền bố đẻ về đưa cho cháu làm trang trại đây. Thì dì cũng biết từ đầu rồi, bảo là cũng phải có người mách gì mới biết chứ. Bảo cháu nhận số tiền đấy đấy. Đi không có gì mua đây mà. Anh mua ít thịt. Đây, là bán mỡ rau này đẹp quá. Mua phân đậu. Đấy một ít thịt lợn con nữa. Đấy 2 lọ măng ớt nữa. Cái này ngon lắm em ạ. Măng ớt. Em đang nhặt rau à? Nấu cơm hết chứ. Anh về xong rồi nhặt rau này đó. Nhé. Để anh xào thịt nhé. Ăn đậu rán thôi nhỉ. Đây. Cái này tất này. Cái món là ngon quá. Ngon lắm.
Để đây coi em ngồi đây nhặt dao cái dao này cho anh nhé, để anh xào thịt nhé. Đấy chậu để cho anh nấu. Cái này tí nấu canh em nhé, rau muống của em thì xào. Cái này đúng không em, lấy ngắn ngắn này để chị anh xào nhé, sau đó anh cho canh này. Đây này cho anh nấu cho em, lấy dưa về bóc đi nhé, bóc để tí ăn cơm hoặc trắng nhẹ nhé. Đây để anh nấu nhé. Chờ anh ạ, lấy chỉ lấy cái chậu này tôi bỏ luôn nhé. Đây.
hết chưa, bớt hết đi, bớt canh ăn thử nữa. Ngon lắm mà. Ngon. Ăn sẽ cũng ngon. Anh múc nốt tô canh. Cái múc canh. Ăn cơm xong thì anh đi nghỉ trưa tí. Ăn cơm. Ngon đấy. Ăn tí thử cái món ớt này. Ngay ra ngoài thấy người ta bảo bán còn ăn ngon lắm. Anh lấy 2 hộp. Ngon ăn được. Hay về lợn. Đậu anh gắn to nhỉ. Làm thì ăn xong nhớ cho con chó ăn ấy. Quên mất. Giờ nó đang ngủ em ạ. Đang ngủ say rồi. Sáng anh cho ăn no nó ngủ say rồi. Thì lấy ít thịt nữa cho ăn. Ngon lắm nhỉ. Thế anh thấy ít thôi em ạ. Được. Anh ăn 2 bát là no rồi đấy. Em ăn nhé. Ăn nhiều à? Thịt lợn. Ăn rượu đấy. Anh cái đợt mà bố đẻ của anh mở vào đấy chuẩn bị đám cưới, từ khi anh là không đồng ý từ hôm đấy cũng không thấy về nữa nhỉ. Chắc là về bố của anh lần này chắc là ông nói thế là chắc là ông cũng biết rồi, ông cũng không dám vào rồi. Chắc cũng hoán hết rồi, cũng không thể nói gì. Anh đã bảo là anh không đồng ý. Thế hôm qua bố vào nói anh ấy thì bố có công dưỡng anh từ lúc anh còn nhỏ, bây giờ anh phải nghe theo bố dưỡng chứ anh không nghe theo bố đẻ đâu. Bố đẻ có nuôi dưỡng anh đâu mà anh đi theo làm gì. Vì bây giờ bố đẻ của anh bây giờ lấy gì ấy, bây giờ đẻ không được con trai, được 2 đứa con gái, đấy là việc của bố thôi.
bây giờ không liên quan đến anh nữa. Cái việc đấy thì em không phải lo đâu, không phải suy nghĩ. Đấy là do quyết định, là do anh hết. Nhưng bây giờ bố không bao giờ có quyền tự quyết định được. Ý em cũng là không đồng ý gì. Bây giờ anh nghĩ thì đám cưới thì cũng không quan trọng lắm. Rồi trước sau thì anh với em tổ chức sau cũng được. Anh mang thêm bát đây đi. Có ăn thì ăn đậu nhé. Cơm đi. Đấy nha. Ui giời, anh khỏe quá. Lấy điện thoại của anh. Cũng muộn rồi. Đưa điện thoại đi. Ăn cơm xong thì thoải mái đưa điện thoại. Bố lấy tiền để cho con yêu của bố làm cái trang trại to thế này này. Tất cả số này à mẹ? Đúng rồi đấy. Cái này đấy toàn là tiền của bố, không để cho con viên của bố để xây hết cái trang trại này đấy. Hóa ra bấy lâu nay bố lấy tiền đi làm này. Đúng rồi. Hôm nay mẹ mà về tìm á, ở nhà mẹ hỏi xem nếu mà cái đám tiền này là của bố cho mà nó nhận thì mẹ sẽ bảo nó tìm tiền về trả dần, còn không nhận thì mẹ chả tha đâu. Không biết có ai ở nhà không nhỉ? Hay mình Không biết, cứ đi xem. Nước xong đi nghỉ. Anh ơi! Ai gọi đi? Ở nhà cháu? Đem mở cửa cho gì có ý gì? Có việc gì quan trọng lắm không thì Có, cứ mở cửa gì vào nhà thì... vào nhà đi. Đây con gái của chị à? Vâng. Đi ngồi đấy, em ngồi đây. Ngồi đi em.
thứ hai là con gái cả? Con thứ hai. Hai lớn này à? Gì nữa? Rồi. Con nữa. Gì nữa? Vâng. Đây. Gì đây, có việc gì thì cứ nói đi. Thành gì hỏi thật nhá. Vâng. Có phải bố con lấy tiền về cho con trang trại cái này không? Gì nói cái gì nữa? Thì con nếu mà được cầm số tiền của bố con đưa ấy là con cũng nói thật, không cần phải giấu gì đâu. Ai nói? Gì nói? Ai nói thế? Có người bảo gì hết rồi. Từ trước đến giờ cháu chưa thấy bố đẻ của con đưa cho một đồng nào nhé. Hôm vừa rồi đưa tiền con thì gì cũng lấy lại về rồi. Làm Có sao người mà bảo là cái trang trại này là bố đẻ cháu đưa tiền? Dì biết hết rồi. Bây giờ cháu không phải giấu giếm đâu. Ai nói? Bây giờ nếu mà xác định gì phải đi tìm cả người đấy về. Có người bảo gì đấy. Bố con suốt ngày lấy tiền nhà về cho con đấy. Bây giờ cô đừng có nghĩ cháu là thấy có một trang trại ở đây, trang trại lợn đây mà cô gì lại nghĩ bảo là tiền bố đẻ cháu mang về cho cháu. Không có chuyện đấy đâu. Thế ý hôm nay gì hai mẹ con đây chỉ hỏi chuyện này thôi gì? Đúng rồi. Thôi anh ạ, còn nếu mà bố đẻ cho anh thì anh nhận đi, anh cãi làm cái gì? Ai bảo anh được nhận số tiền đấy? Em ở đâu đến bây giờ cứ bảo là theo gì đến bảo anh nhận số tiền đấy? Ai nói? Khác có người bảo vì hàng bao nhiêu năm nay mấy trăm triệu tiền, mấy năm nay bố cứ cầm đi bảo là cứ bảo con riêng, cho con riêng của ông. Toàn là tiền. Nếu mà gì với hôm nay với em đến nói như thế, cháu sẽ tìm công an xuống làm việc đấy. Tìm đi, gì cũng chả sợ đâu. Vì có người đã bảo gì rồi, nếu mà cháu được nhận thì nhận số tiền đấy thì cháu cứ tìm về trả dần. Dì Nhưng mà chẳng nói gì. nhưng mà cháu không được nhận số tiền đấy từ bao giờ mà hôm nay gì tự dưng về đây nói bảo là từ trước đến giờ cháu lấy tiền bố đẻ về đưa cho cháu làm trang trại đấy. Thì dì cũng biết từ đầu rồi, bảo là cũng phải có người mách gì mới biết chứ, bảo cháu nhận số tiền đấy đấy. Nếu mà giả dần thì dì vẫn chịu, còn nếu mà cháu nhất thiết không nhận, bảo không được nhận số tiền đấy, dì cũng chả tha đâu. Bây giờ nhá, bây giờ gì phải đi hỏi xem tìm người đấy, người nói là ai để hôm nào cháu sẽ gặp trực tiếp người đấy. Hôm qua ở nhà bố con với dì cũng cãi nhau một trận rồi, bố đã thừa nhận hết rồi. Bao nhiêu năm nay là tiền toàn lấy về cho con trang trại này đấy. Này, gì nhá, hôm nay về đây đừng có nói vớ vẩn bảo tiền từ trước đến giờ cháu nhận tiền bố đẻ của cháu nhá. Anh chị mà không nhận thì anh chị lấy đâu tiền ra mà sửa cái trang trại lớn như này? Anh tự đi làm công tác của anh tự tiết kiệm từng đồng một để anh về làm. Mà đằng này hôm nay gì về nói thế này à? Bố con thừa nhận hết rồi. Anh nhận nhé. Thế sao không gọi cả bố của con đến? Mà sao gì khác với hai mẹ con đến đây để mà nói thế? Đấy, bố con tính bố con cố chấp đấy, vẫn còn đùng cái đám cưới, nhưng mà đám cưới không thành cái gì đâu. Dì hoãn hết cái đám cưới rồi, chả có cưới xin gì hết. Nếu mà hôm nay mà hai mẹ con gì đến đây nói bảo là từ trước đến giờ cháu mà nhận tiền ấy, nhất quyết cháu phải tìm công an xuống làm việc. Tìm thôi, dì cũng chả sợ đâu. Vì bao nhiêu năm nay cái số tiền bố đã nhận bảo đưa về cho con rồi. Tự dưng hôm nay mà gì lại nói bảo là từ trước đến giờ cháu nhận tiền bố đẻ của cháu về làm trang trại ở đây. Ngày xưa cháu còn không có tiền, cháu còn đi vay bạn bè cùng cơ quan của cháu để là về xong cháu mới mua đất ở đây. Mà đằng này hôm nay gì lại đến nói thế này? Không được nhận chả nhẽ bố con nói không à, nói khống à? Tiền có chân khắc từ có chân đi à? Anh à, nếu mà anh nhận được tiền thì anh cứ nhận đi. Nếu mà sau này thì em không nhận anh làm anh trai đi đâu ấy. Anh hỏi thật em nhá, em nghe ai mà em bảo là anh cầm số tiền từ ngày xưa đến giờ?
bố em không đưa thì anh lấy đâu ra tiền, em nói thật luôn ấy. Anh không đi làm thì anh lấy đâu, không có, chẳng nhẽ anh ở nhà suốt à? Đấy. Anh đi làm công tác, anh làm kỹ sư, anh hàng tháng anh có lương chứ. Thì vì cái số tiền với cái đám cưới này đấy, xong mấy hôm nay thì dì với bố con chửi nhau suốt này, vẫn tính cố chấp bảo vẫn lôi cái đám cưới về, bảo lôi sạp lôi giết về dựng ở nhà trước cửa nhà. Dì không nói gì, kể đến hôm cứ bày có đi, dì cũng chả tha đâu. Thế bây giờ này, em lấy điện thoại gọi bảo bố em ra đây. Đấy, bảo cả bố đẻ anh ấy gọi xuống đây. Thế tại sao lấy gì vào không gọi luôn đi? Đấy, vì những cái chuyện tiền nong đấy, cãi nhau xong bây giờ bảo đi vẫn cứ đi tìm dạp cưới các kiểu. Cháu không nghĩ mà gì hôm nay gì là vào nói được cái câu chuyện mà là từ ngày xưa đến giờ bố để cháu lấy tiền để cho cháu. Bố con không nói, dì cũng chẳng nói làm gì, nhưng mà bố con đã thừa nhận rồi. Em, anh hỏi em là thì từ ngày xưa đến giờ có thấy bố đẻ anh vào đây cho tiền anh lần nào không? Mà em có được cầm tiền bố đẻ của anh lần nào không? Em cũng không biết gì, bây giờ em mới biết luôn ấy. Đấy, đúng rồi đấy con. Hôm nọ kia mẹ về á, gặp này bố này cầm 5 triệu tiền đưa. Xong hôm sau nữa cũng bảo cầm một bó tiền về. May hôm đấy mẹ về mẹ còn bắt gặp, nhưng mà hôm sau là tiền Gì ạ? không thấy. Để cháu nói này, hôm đấy là vợ cháu không biết với mẹ vợ cháu không biết thì mẹ vợ cháu mới cầm số tiền đấy 5 triệu. Bảo là về chụp ảnh cưới. Nếu mà hôm đấy cháu ở nhà, cháu không bao giờ cầm số tiền đấy nhá. Hôm sau cầm một bó nữa. Một bó nhưng mà cháu có được cầm không? Sao không được cầm? Anh Đấy, được số nhận tiền em đấy mới đi tức đâu? thế phải không? Thì anh không được cầm thì anh mới tức thế. Chắc Đây phải có cái được làm nhận rồi mới làm to chuyện như kiểu này. Bây giờ nếu mà thế thì để cháu gọi công an xuống. Gọi đi, dì cũng sợ. Chứ đằng này bây giờ cháu đang ở đây mà lại bảo cháu cầm tiền bố đẻ cháu. Nếu Mà mà sao được- dì cứ nghĩ như thế? được nhận số tiền của bố thì trả lại dần cho dì. Nếu mà còn cháu mà không nhận, dì sẽ lấy người về thu hồi hết những cái trang trại này luôn. Dì cứ giỏi làm đi. Với lại cả em hôm nay đi tìm người về đây làm để thu hồi đi. Dì làm đấy, dì nói dì làm đấy, dì không tha đâu. Bao nhiêu năm nay số tiền là mấy trăm triệu có phải ít đâu. Thôi Không anh được ngờ. nhận tiền thì anh cứ nhận đi. Đừng có mà cãi làm gì cả. Em không biết gì em có nói. Anh nói thật. Em nếu mà làm tốt, sau này anh còn coi em là em gái của anh. Còn không á, bố đẻ của cháu không, đây cũng chẳng bây giờ coi đấy là bố đẻ đâu. Nếu mà làm to chuyện thế này. Tùy cháu thôi. Còn cái số tiền ấy, dì bảo là cháu được cầm số tiền đấy về làm trang trại đây, cháu không được dùng. Cháu nói trước với dì thế. Cháu được nhận số tiền đấy thì cháu cứ nói nhẹ nhàng thôi. Chứ cần gì phải làm xôn xôn lên như thế. Nhưng mà cháu không được lấy thì cháu phải làm thế chứ. Sao không được lấy? Bố con đã thừa nhận rồi. Thế cháu bảo tại sao hôm nay dì vào đây mà không gọi cả bố để cháu vào đây để mà chứng kiến cái chuyện như thế này, mà tại sao hai mẹ con vào tự nói vô khống cháu phải cháu nhận số tiền đấy. Ngày mai tối nay dì về dì xem gặp bố con, ngày mai dì sẽ lôi bố con về theo. Rõ Đằng này ràng hôm nay tự bố dưng đã về nhận đầu. rồi. Đấy là bố đẻ của cháu tự nói chứ không bao giờ có từ trước đến giờ có chuyện như thế. Hôm đấy ấy, bố đẻ cháu cầm một số tiền là 5 triệu tiền là có thật. Vì là vợ cháu là không biết, với mẹ vợ cháu là không biết, lúc đấy cháu đang đi công tác thì mẹ vợ cháu mới nhận số tiền là 5 triệu tiền. Thì bố cháu bảo là lấy về để mà cho cháu mua cái này cái kia. Thì vợ cháu mới cầm cất, mà gia đình nhà cháu cũng chưa dùng đồng nào tiền đấy. Cháu Về cứ sau? khăng khăng bảo cháu không được nhận số tiền của bố, nhưng mà sao cứ dì về là cháu bắt đầu làm ầm ý lên là thế nào? Âm ý nhưng mà cháu bảo cháu không được nhận số tiền đấy, cháu phải tức thế. Phải nhẹ nhàng chứ. Bây giờ dì thấy như thế dì định làm to chuyện xong là về vô khống cho cháu, không là bảo cháu tìm số tiền đấy cho à? Thì chắc được nhận số tiền rồi thì mới có tật như thế. Đấy em ạ, đợt trước em cầm cái 5 triệu tiền đấy đấy. Xong bây giờ nếu hôm đấy dì nhìn thấy, bây giờ dì cứ nghi ngờ bảo từ trước đến giờ mình cầm tiền đấy. Bố con chả Không có thừa đâu. nhận thế. Anh Thành cho em hỏi này, mấy hôm trước bố em có cầm 20 triệu vào đây, chả lẽ anh bảo bố em cầm về thì chả thấy đâu, chả lẽ anh nghĩ tiền tự chân đi à? Buồn cười thật đấy. Em đừng còn nói vớ vẩn đấy á. Hôm đấy bố em có, anh được xác nhận là bố anh sẽ cầm cái số tiền vào đây, một bó tiền vào đây.
anh còn đẩy đi đẩy về. Đấy, cái hôm đấy bảo là về đây cho anh chụp ảnh cưới, nhưng mà anh bảo anh nếu mà tổ chức đám cưới mà thành ấy thì anh khác đồng ý tổ chức đám cưới thì anh khác lấy tiền của anh đi chụp ảnh cưới. Cái ảnh cưới cũng đáng bao nhiêu tiền lắm, 6-7 triệu, anh tiền lương anh khác đủ. Đấy. Đấy, thế đấy con ạ. Tiền chả nhẽ đút vào túi nó lại khác từ bay đi ra. Bây giờ mà cô dì với lại em về đến đây cứ bảo là số tiền đấy về nhà không thấy là bảo là cháu nhận đấy à? Đấy là dì tự nghi ngờ mình bố đẻ cháu tự cầm đi làm công việc gì. Nhưng mà anh không nhận thì tiền chạy đi đâu được? Thì anh đã nói rồi, bảo hôm đấy anh đã đưa cho bố cầm về rồi. Bố còn đút vào túi đây, xong là còn đưa ra anh ra kia xem chỗ lở kìa. Xong bố còn bảo là hôm nào lở ở đây sợ bố máy cuốc, bố sẽ thuê chở cẩu máy cuốc vào đây, xong là hộ anh đáp cái kia. Đấy còn nói chuyện ra kia. Thực ra cả vợ của anh đi theo. Không Làm được gì nhận tiền? cái số tiền xong cứ nói mồm to thế. Nhưng mà cháu không được nhận, cháu phải cái chứ. Chẳng nháo cháu bây giờ cháu không được nhận mà cháu lại lấy số tiền đấy đi trả không cho gì à? Thế chẳng nhẽ bố con cũng nói khống à? Trả. Bố chả bảo là được lấy tiền về cho con rồi. Thành ạ, dì nói thật đấy. Cái số tiền mà dì với bố con tích góp bao nhiêu năm nay ấy, là bố con lấy về cho con hết. Con cứ bảo không được nhận. Nhưng mà nếu mà dì mà tìm công an về, dì làm thật đấy là con sẽ mất việc. Dì giỏi dì cứ làm đi. Đừng nghĩ bảo là bây giờ lấy đâu bằng chứng thì bảo là cháu nhận số tiền đấy. Thì cũng có người bảo rồi dì mới có cơ hội để ấy chứ. Không chẳng nhẽ dì khác tự nhiên về cứ vu khống cháu thế này à? Không có đâu em ạ, không sợ. Đấy, bây giờ nếu mà không thì để cháu sẽ đi gọi công an xuống làm việc. Anh nếu mà anh đã nhận tiền thì anh cứ thừa nhận đi, mọi chuyện là dễ à? Em ở đây hôm nay em đến đây em không biết gì em đừng có nói. Anh nói thật. Tiền là bao nhiêu năm nay tích góp là hàng mấy trăm triệu tiền đấy, không phải ít đâu. Đúng rồi, cháu làm cái trang trại của cháu cũng mất mấy trăm đấy. Nhưng mà cháu không được nhận số tiền bố đẻ của cháu. Cháu nói thật. Nếu mà được nhận thì số tiền đấy thì cháu cứ nói thẳng ra. Còn đến lúc mà công an về làm việc là cũng chả hay ho gì đâu. Không mẹ, nếu mà anh đấy không thừa nhận như thế thì có công an xuống làm việc cái lại Đấy, bây giờ mẹ làm thì cũng mất mặt mũi của bố thôi. Cháu không bao giờ nhận. Đấy là gì tự nói khống. Được nhận tiền thì nhận luôn đi con. thôi mẹ ạ, nếu mà anh ấy không nhận thì để tối bố về xem như nào đã, xong rồi gọi cả công an xuống làm việc. Tiền đấy để cho hai bọn con đi học đại học, bây giờ như này rồi biết sao được. Mai lôi cả bố vào thôi. Tốt nhất bây giờ dì gọi cả bố đẻ của cháu vào đây. Chứ đừng có ở đấy bảo là ngày mai. Đấy. Tối nay dì về xem bố về nhà không? Ngày mai dì sẽ lôi cả bố vào. Còn Không, cái chuyện lôi cả công an vào luôn. Còn cái chuyện đám cưới ấy, cháu nhất quyết là cháu không bao giờ đồng ý cho bố đẻ cháu tổ chức. Cháu nói Đám thật. cưới là không có. Dì quyết định rồi. Nếu mà hôm đấy mà còn làm, cứ bày mâm cỗ ra đi, dì sẽ lật tung hết. Dì cũng chẳng tha. Đấy là việc của bố dì. Thế làm thì mất mặt gì thôi. Còn cái đám cưới cháu không bao giờ nhận. Cháu không bao giờ có mặt. Hai vợ chồng cháu ở đấy tổ chức đám cưới. Đấy. Cháu nói thật với dì luôn. Với Dì cả chẳng em mất luôn. mặt gì hết. Mất mặt chỉ có mất mặt cháu với bố cháu thôi. Em đấu hai vợ chồng anh tổ chức được đám cưới luôn. Thì anh nói anh có bảo anh đồng ý tổ chức đâu. Đấy bố đẻ anh tự vào đây tìm thấy anh xong là làm ầm ý lên bảo là đi xem ngày về tổ chức đám cưới cho anh luôn. Nhưng mà anh đã đồng ý đâu mà bây giờ em về nói như thế. Đằng này con bảo bây giờ anh vô khống anh nhận số tiền để làm trang trại ở đây. Hai mẹ con gì lão, nếu mà sau này mà xảy ra chuyện gì lúc đấy gì với hai mẹ con cho đi tù luôn. Cháu nói thật. Cháu cứ làm đi. Dì cũng không sợ đâu mà. Vì bố Cháu con mà đã nhất thiết là cứ bảo là cái số tiền đấy cầm về cho con rồi. Dì cháu cũng mà chẳng được tha nhận đâu. một đồng nào ấy cháu sẽ nói luôn. Vừa rồi đến 5 triệu tiền cháu cũng nói cho dì biết hết. Vừa rồi còn dì thấy bảo cầm 20 triệu cái bó tiền ấy cháu cũng nói cho dì biết hết. Mất Mà mặt đằng này gì cũng chả mất mặt hết. Nếu làm ra chuyện to chuyện về chỉ có hai bố con thôi. mà Dì đằng chả này sợ hôm nay cái gì. lại hai mẹ con vào đây bảo là vô khống, bảo là nhận số tiền từ ngày trước đến giờ. Không hiểu tại sao nữa. Đấy, cái loại con riêng của bố mà cứ đòi khăng đòi cưới. Nếu mà cưới về gì Cháu có bảo đòi cưới đâu mà dì chẳng nói bao thế. giờ gì chấp nhận gì cả.
cháu có bao giờ bảo cháu đồng ý tổ chức đám cưới đâu mà. Vợ con có biết nói chuyện đâu. Cái gì cơ? Chị đấy không biết nói chuyện á? Biết gì nói chuyện. Là bẩm sinh từ bé đây. Cái loại này mà bố không chấp nhận được, phí cả tiền. Chả thế, bố con thế đấy. Này, dì hôm nay với hai mẹ con dì về đây đừng có khinh thường vợ cháu như thế nhá. Tính cố chấp của bố con. Cứ bảo con trai con đẻ con riêng của ông. Thế bây giờ cháu nghĩ chắc chắn là bố đẻ của cháu ấy là nghĩ là dì không đẻ được con trai. Vậy đấy, để hai đứa con gái thì sau này không ai nuôi về già ai nuôi dưỡng. Thì bố đẻ cháu mới lợi dụng cháu để mà tổ chức đám cưới cho cháu, xong rồi cưới sau này để cháu nuôi dưỡng dì với bố đẻ cháu. Nhưng mà cháu không bao giờ cháu đồng ý, bây giờ cháu có bố dưỡng cháu với mẹ đẻ của cháu rồi. Cháu nói thật, cháu không ngu Dù đâu. bố con tổ chức gì cũng chả đồng ý đâu. Đừng bây giờ mà hôm nay về đến xúc phạm đến vợ của cháu bảo là Chả có quan bẩm niệm sinh. cái gì đẻ con trai con gái cái gì cả. Thời buổi nào rồi còn khinh thường Con đẻ gái thì có làm sao đâu. Thì bố đẻ của anh khác nói thế mà có phải là anh chê đâu. Bây Đằng giờ này nói nó ra thì cũng chỉ có hai bố con mất mặt thôi. Dì chả sợ cái gì hết. được rồi, giờ dì cứ nói như thế, còn cái số tiền đấy dì cứ bảo là cháu nhận, cháu không bao giờ được nhận nhá. Thành à, bây giờ cái số tiền đấy được nhận thì con cứ nhận đi. Bố con đã bảo rồi là lấy số tiền về cho con. Nếu mà con cứ bảo không được nhận cái số tiền đấy, nếu mà làm ra pháp luật là cái số tiền đấy nhiều đấy, là nếu mà ra pháp luật mà làm thật là phải đi tù đấy. Dì ơi, với lại hôm nay hai mẹ con về không phải là nói bây giờ dọa cháu đâu. Cháu không được nhận số tiền đấy thì cháu không bao giờ bảo là dọa cháu phải cháu đi tù. Không biết hai mẹ con ai đi tù trước đâu. Thôi anh đang nói thế thì em chả qua anh trai trong nhà nữa. Đấy thì anh có được nhận đâu mà hai mẹ em với về đây bảo là anh được nhận số tiền đấy. Còn nói phân pháp luật, dọa pháp luật. Cứ khăng khăng bảo không được nhận, nhưng mà bố con đã ở nhà đã nhận rồi. Không biết ai là người đi tù gì ạ? Cứ làm xem. Cháu nói thật. Bây giờ nếu cháu đi tìm công an thì dì phải đi tìm cả cái người đấy bảo là cháu được thấy cháu nhận số tiền đấy nhá. Dì đã một khi dì làm hết. Đấy, Dì không sợ đâu. ít nhất hôm nay mà dì đến đây với lại cả em đến đây phải gọi được bố đẻ của cháu về đây. Lúc đấy thì mới nói. Em điện thoại ai gọi kìa? Em biết cho anh xem. Thôi anh Thành ạ, bây giờ anh cứ tìm tiền trả bọn em dần đi. Bố mẹ em không có tiền đâu, bây giờ em với chị gái không cần đi đại học. Anh đã nói với em rồi, số tiền đấy anh không được nhận. Nếu mà anh được nhận đấy, anh được nhận bố để anh được cho tiền là anh về làm trang trại mua đất ở đấy, thì anh sẽ nói và chắc chắn là dì cũng sẽ biết rồi. Từ trước đến giờ làm gì mà phải giấu giếm từ ngày xưa đến bây giờ. Con cứ khăng khăng bảo không được nhận, nhưng mà bố con cứ bảo là bao nhiêu tiền là lấy về cho con của bố. Không khéo bố đẻ cháu còn đưa tiền đi cho bà nào dì còn không biết. Bây giờ là hôm nay về cứ bảo là cháu nhận. Chả có bà nào gì hết. Anh được nhận tiền của em thì anh cứ thừa nhận đi, sao phải cãi làm gì? Thì anh không được nhận thì anh phải cãi chứ. Anh tội gì anh phải lấy tiền túi của anh đi đưa cho em. Bố con đã thừa nhận rồi, bảo gì không đẻ được con trai. Ông khác có con trai riêng của ông cứ lấy tiền về đầu tư cho. Bố con cứ nói thế đấy. Bây giờ em đến điện thoại anh gọi cho bố xem có nghe máy không. Nếu mà bố được nghe máy thì hôm nay dì được phải gọi được cả công an xuống đây làm việc nhá. Đừng có bảo là cháu lúc đấy cháu không thể nghe ai đâu. Dì còn lâu mới sợ. Bây giờ cháu cứ gọi đi. Rồi. Nếu mà nghe máy thì gọi. Đấy, thấy chưa? Mấy hôm nay cứ gọi là cứ thuê bao thế này đấy. Thôi bây giờ ấy, hai mẹ con dì cứ đi về đi. Chứ bây giờ không phải vào đây để bàn cãi với cái số tiền này đâu. Số tiền cháu không được nhận thì cháu không bao giờ nhận nhá. Anh không nhận tiền thì sao anh làm được cái trang trại to này? Thì bây giờ em cứ nghĩ là anh từ trước đến giờ anh không có tiền à? Em như thế. Em như thế mà. Anh đi làm tự làm lương, anh đi làm công việc của nhà nước, anh tự có lương. Tiền bố thừa nhận rồi. Tiền là mẹ để cho hai chị em con đi đại học. Bố cứ bảo là mẹ không đẻ được con trai, bố lấy tiền về cho con riêng của bố.
Cháu nói thật đấy, tốt nhất hai mẹ con gì cút đi về đi, đừng có ở đây mà bảo là lúc nào cũng bảo là cháu nhận số tiền từ ngày xưa đến giờ nhá. Được nhận thì cứ mà được nhận đi, chứ còn cứ nói vòng vo. Cháu không được nhận nhá, cháu nói thật đấy. Không được nhận tại sao cứ làm to thế? Thì cháu bảo cháu không được nhận, cút đi về đi, đừng ở đây cãi nhau nữa. Không được nhận tại sao lại cứ đuổi hai mẹ con tôi đi về? Được nhận thì cứ nói đi, sao giả vờ làm gì? Gì ấy, tốt nhất với cả em đi về, cút đi về. Đừng ở đây mà là bảo là nói chuyện này chuyện kia, bảo Em là được nhận số tiền rồi cứ đuổi hai mẹ con tôi đi cho về. một phát luôn đấy, không sợ đâu. Về thì về. Tự về vô đây vô khống bảo là người ta nhận tiền à? Đấy, con thấy chưa? Trước đến giờ không có cái số tiền của bố con về đưa thì làm sao mà có số tiền trang trải to thế này. Này, đi em. Đi đừng có mà ra đây mà là kể lại cho con kể cho con gái bảo là đây những số tiền mà bố để cháu đưa cho nhé. Anh cứ nhận đi, anh đi làm nhà nước thì làm sao lấy số tiền lớn mà làm được trang trại to này. Anh các có tiền lương của anh. Tiền lương 3 cọc 3 đồng mà sắm được cái trang trại to thế này à? Bây giờ thấy gì nghĩ là từ trước đến giờ thế sao gì không gọi cả những người làm chứng kiến về đây đi? Sao hôm nay gì về nói thế? Bố con đã nhận rồi, chẳng nhẽ bố con nói dối gì à? Không có chuyện đó đâu, từ trước đến giờ bố con không bao giờ biết nói dối đâu. Chưa trả được thì anh cứ làm giấy phân nợ đi, ở đấy mà to mồm. Câm rồi còn hành động cái gì? Bố ai biết. Nào, nói Cái chuyện loại nó đấy cần. mà cưới về á, mẹ cũng chả nhận đâu. Cút đi về đi. Không ở đây mà nói nhiều. Để ngày mai gọi cả bố đẻ của cháu về đây, sao chim của công an đây làm việc. Ngày mai gì sẽ gọi gì không sợ đâu mà. Về thì về. Đừng mà có ở đấy mà bây giờ dọa cháu bảo là lấy số tiền đấy mà vô khống trả không cho. Hai vợ chồng cứ liều hồn đấy, ngày mai tìm người về làm việc xem. Không biết, Dì cứ tìm người đi. ngày mai gọi bố con vào, gì không sợ đâu. Còn ở đây mà đứng nhìn, liều hồn mà tìm tiền về trả đi. Mà cháu có được nhận đâu mà bà cháu đi tìm tiền là trả cái gì? Sao không được nhận? Nói Nghĩ gì là con về, thấy cháu làm được cháu chạy thế là cháu lấy tiền bố đẻ à? còn không à? Bố đã nhận rồi. Này Ngày nhá, mà gì á? ngày mai mà vào ấy, không gọi được bố đẻ của cháu vào đây ấy, thì lúc đấy là gì chắc chắn là gì vô khống cho cháu nhá. Cái mai gì gọi bố vào xem, nếu mà không ở nhà không biết. Được rồi, hai cháu ở nhà chờ. Mai gì sẽ bảo. Vớ vẩn, tự dưng hôm nay về nói là mình lấy tiền chứ. Mày xem này, rộng nhở? Không rộng à? Trước đến giờ có phải ít tiền đâu. Lúc đầu là 200 triệu rồi. Sau mẹ vẫn còn hơn 100 nữa. Tìm đâu chả thấy số tiền. Thì ra bố cầm về đây hết. Con không ngờ bố lại làm như thế này luôn đấy. Việc nhà không lo, cứ đi lo việc thiên hạ. Thôi đi về đi, thì mai bố về xong rồi mình phải. Đi về rồi. Không sao đâu. Để ngày mai xem bố đẻ của anh có dám vào không. Vào anh sẽ gọi của công an để làm việc luôn. Bây giờ về tự dưng về gì về vô khống bảo anh lấy tiền từ trước đến giờ. Nói anh giật cả mình luôn. Anh không sợ đâu. Ít, nóng.